Trong tất cả các bạn, chào các bạn đã trở lại với channel ICO Review của mình. Thì hôm nay mình sẽ review cho các bạn một ICO hiện tại đang được thảo luận rất nhiều trên cộng đồng ở những ngày gần đây, đó chính là ICO DAOS tại địa chỉ daos.org. Thì DAOS là một cái hệ sinh thái cho DAO gây quỹ. DAOS là hệ sinh thái và nền tảng cho các DAO gây quỹ, là trung gian tiên tiến giữa các nhà đầu tư và các công ty khởi nghiệp. Và đây là tức là những công ty khởi nghiệp dưới hình thức ICO 2.0. Thì cái việc DAO này có thể kêu gọi được cái nguồn tiền từ các nhà đầu tư đến với các startup hay là những công ty khởi nghiệp dưới hình thức ICO. Như phần lớn các ICO hiện nay thì đang xây dựng trên cái nền tảng ERC20, thì DAO này nó sẽ xây dựng trên cái nền tảng của nó chính là DAO. Thì hiện tại DAOS vẫn chưa bắt đầu cái quá trình mở bán pre-ICO của mình, mà đang mở cái whitelist để có thể đăng ký danh sách. Thì mình sẽ giới thiệu một chút về cái ICO này. Thì hiện tại ICO DAOS đang được tham khảo, đang được đánh giá ở trên rất cao ở trên Forbes ICO với điểm là 9,3/10, và trên ICO Top là được đánh giá bậc A1. Thì đối với DAOS thì họ sẽ đưa ICO và huy động vốn từ cộng đồng đến một cái cấp độ tiến hóa tiếp theo, cung cấp giải pháp cho phép các nhà đầu tư và các dự án hình thành các DAO độc lập trên blockchain Ethereum. Mỗi DAO trở thành một phần của hệ sinh thái bao gồm nhà đầu tư, các dự án và các dịch vụ của bên thứ ba, tức đây là một cái nền tảng trung gian. Thì làm thế nào để hoạt động? Các doanh nhân đang phát động chiến dịch gây quỹ trên các Blue Team DAOs. Mỗi diễn dịch tạo một DAO gây quỹ độc lập trên blockchain Ethereum, và mỗi DAO phát hành mã thông báo riêng và được quản lý bởi chủ sở hữu thẻ. Thì đây là một cái ý tưởng rất hay, vì hiện tại là các cái ICO trên nền tảng ERC20 thì khá là nhiều và ít được cái việc quản lý, và DAOs này cho phép một cái nhà đầu tư cũng như những cái người mà kêu gọi vốn một cái hệ thống quản lý riêng biệt, nên có khả năng quản lý rất cao và hạn chế được cái nạn lừa đảo như hiện tại phần lớn ICO, rất nhiều ICO xuất hiện. Thì với cái hệ sinh thái DAOs thì mỗi DAOs gây quỹ sẽ trở thành một phần của hệ sinh thái đầu tư mở, bao gồm các nhà đầu tư, công ty khởi nghiệp và nhà cung cấp dịch vụ bên thứ ba. Các bên thứ ba và các nhà phát triển phần mềm và các nhà cung cấp dịch vụ đang cung cấp các công cụ và dịch vụ cho các nhà khởi nghiệp và nhà đầu tư, thúc đẩy quá trình cải tiến liên tục của hệ sinh thái. Thì tại sao DAOs gây quỹ sẽ cách mạng hóa đầu tư? Thì nó sẽ đóng vai trò trung gian giữa các khởi nghiệp, các nhà đầu tư, cung cấp một bước nhảy vọt về hiệu quả đầu tư và huy động vốn. Dưới đây là so sánh DAOs gây quỹ và các hình thức nào khác. Thì các bạn có thể thấy đây, đây là hình thức ICO. ICO này thì nó sẽ mạnh về cái một fixed back và simplicity cryptocurrency, thì nó mạnh về cái lĩnh vực này, trong khi gây dựng vốn bằng cái DAOs và DAO giữa cái hình thức DAOs này thì nó sẽ mở rộng lên chỗ crowdfunding và venture capital, đừng nghiêng mạnh về cái việc gọi vốn để mà đầu tư khởi nghiệp. Thì nền tảng DAOs là một cái giao diện khá đơn giản, thân thiện, cho phép tương tác với hệ sinh thái DAOs, bao gồm việc tạo ra các DAO, các nền tảng đã hoạt động. Thì đây các bạn có thể thấy đây là một cái hình ảnh minh họa về cái tạo một cái DAO, như là một cái kêu gọi cho hình thức The New Internet Network, nó kêu gọi cho cái dự án này. Thì đây là short cap của dự án này là 12.000 ETH, hard cap là 250.000. Thì cái DAO nó sẽ trực tiếp kêu gọi vốn ICO ngay trên daos.org này. Thì DAO sẽ góp phần giải quyết vấn đề chính của các ICO và huy động vốn từ cộng đồng. Đầu tiên thì sẽ loại bỏ được cái sự phức tạp của công nghệ, rồi những cái nạn về scam. Số lượng các dự án lừa đảo đang gia tăng, thì cái việc này sẽ quản lý scam rất là tốt. Nó sẽ hỗ trợ pháp lý rất là đắt đỏ, vì nó là sẽ tạo ra một cái nền tảng, nên là cái việc pháp lý của nó phải minh bạch. Thiếu minh bạch, marketing không chính xác, thì team của DAO sẽ nghiên cứu về các dự án này trước khi đưa lên trên hệ sinh thái của nó, và cái thời gian nhập. Rồi ngoài ra thì nó cũng có những cái công ty
đầu tư thiên thần và bắt đầu những thứ mà không thể bắt đầu, khởi động không blockchain công nghệ rất hiếm bằng cách gây quỹ bằng cách sử dụng mô hình ICO và là một cái biện pháp bền vững để kêu gọi vốn và rất là nhiều cái lợi ích khác. Thì đây là một cái kiến trúc của DAO gồm là DAO, các tổ chức gây quỹ độc lập cư trú trên blockchain Ethereum được tạo bằng DAO F, DAO SDF 10 Solidity module trên khối Ethereum cho phép DAO sẽ dễ triển khai. Nền tảng DAO API mở DAO và mã DSC, rồi các dịch vụ và công cụ. Mỗi DAO là một cái module. Đây là một cái cấu trúc về DAO, các bạn có thể tìm hiểu thêm tại địa chỉ trang web của nó. Thì đồng token của DAO chính là mã DSC, là tiền điện tử cho các DAO gây quỹ, là cái đồng tiền chính để mà kêu gọi vốn của các dự án kêu gọi trên nền tảng của DAO. Thì việc sử dụng mã thông báo DSC sẽ là một cái chìa khóa chính để mà kêu gọi vốn từ các nhà đầu tư sang cho các ICO khởi nghiệp. Thì đối với cái tương tác trong hệ sinh thái DAO thì mỗi mặt có người dùng. Trong hệ sinh thái DAO mặt khác thì các tính năng bổ sung cho nhà phát triển và nhà cung cấp dịch vụ. Mã thông đạo DSC cho phép tương tác tài chính giữa các bên, do đó cấu thành cốt lõi và tính bền vững của hệ thống. Rồi nó có thể cho phép truy cập dịch vụ platform DAO. Cái phí nền tảng của DAO này nó cũng rẻ, và phí giao dịch Ethereum thì sẽ có một cái khoản phí. Thì vì sao là phải mua DSC token trong giai đoạn ICO này? Thì mỗi người giữ thông báo DSC sẽ có quyền bỏ phiếu cho việc phát triển dự án trong tương lai, là một hình thức vote. Do đó DAO sẽ đáp ứng kỳ vọng của những người mua DSC và họ có thể bỏ phiếu cho việc trả tiền còn lại. Rồi, và nó có rất nhiều cái đặc điểm khác, các bạn có thể tham khảo tại trang web của nó. Thì chi tiết bảng DAO thì pre-ICO sẽ bắt đầu từ 20 tháng 6 đến 30 tháng 7. Main ICO sẽ bắt đầu từ 31 tháng 7 đến 30 tháng 9. Giá bán chính sẽ là một DSC bằng 0,2 USD. Giá soft cap của dự án là 4,5 triệu đô và hard cap là 300 triệu đô, 300 triệu DSC. Tổng cung cấp tối đa là 300 triệu DSC. Và ngay khi nhận được donate thì DAO sẽ gửi token về ví. Cái cấu trúc phân phối mã thông báo thì 20% là cho team, 5% cho advisor và 5% cho bounty và marketing. Sử dụng tiền và thu nhập 40% dành để phát triển, 25% để tiếp thị và chuyển đổi người dùng, 10% hỗ trợ pháp lý, 10% sự kiện, 10% nhân viên và các chi phí công ty khác, và 5% cho quỹ dự trữ. Đây là cái roadmap hay là cái lộ trình của DAO. Thì bắt đầu từ tháng 5 năm 2017 công ty đã bắt đầu nghiên cứu và lập kế hoạch DAO. Hiện tại đang ở giai đoạn tháng 5 năm 2018, chiến dịch huy động vốn từ cộng đồng đầu tư được khởi chạy trên nền tảng. Thì mục tiêu của DAO tới quý 2 năm 2020 sẽ phát hành một cái DAO Exchange, có nghĩa là khởi tạo một cái exchange ngay trên nền tảng DAO. Về cái đội ngũ và cố vấn của DAO thì gồm có Oleg Gaidun, giám đốc điều hành, là một cái doanh nhân đã sáng lập rất nhiều những cái quỹ và những cái công ty khởi nghiệp thành công với doanh thu hàng năm trên 50 triệu đô, nên là rất có kinh nghiệm trong các dự án startup. Jordan Pools, giám đốc truyền thông, mang đến một nền tảng về truyền hình trực tiếp, sản xuất, truyền thông kỹ thuật số và tiếp thị sáng tạo cho nhóm. Alex Sharkov là người tạo ra sản phẩm chính, hơn 12 năm kinh nghiệm trong các phát triển các sản phẩm công nghệ. Anton Visazes, dẫn đầu về công nghệ, hơn 5 năm phát triển web, kiến trúc sư hệ thống có tải trọng cao và phức tạp, chuyên gia blockchain và thạc sĩ về an ninh mạng, cùng rất nhiều những thành viên khác trong team. Mình rồi sẽ lướt qua một số về các advisor hay là những cố vấn. Thì bao gồm Kay Terra, chủ tịch điều hành tại Venture Digital Ventures, một trong những vấn đề hàng đầu trong quá khứ và hiện diện trong nhiều công ty quan trọng như Archimedes Labs, Mind Machines, Inace, Macro, EasyNet, RealNames. George Kiminois là một doanh nhân đã đạt nhiều thành công ở trong lĩnh vực kinh doanh, và một số nhân vật khác trong cổ vấn cũng rất là dàn dây kinh nghiệm như là Andre Biganon, như Hai Millar, Kais Asman, Walter Toneto.
Đây là cái white papers của DAOS, các bạn có thể tham khảo tại địa chỉ trang web của nó. Đây là cái quy mô thị trường mà DAOS đã phân tích, thì dự báo thị trường ICO năm 2018 sẽ đạt tổng quy mô là 15 tỷ đô la vào cuối năm 2018. Thì một số báo chí và tin tức mà ICO DAOS đã xuất hiện trên Bitcoin Talk, trên Medium, trên btcmanager.com, CCN và trên Bitcoin Exchange Guide. Các bạn có thể tra cứu thêm một số thông tin về ICO DAOS tại địa chỉ trang web chính thức của nó. Tham gia cộng đồng thì hiện tại cộng đồng của DAOS đang phát triển rất nhanh và có trên 60.000 thành viên, có hơn 850.000 phản ứng và trên 38 quốc gia. Số lượng thành viên trên Telegram là 34.678 thành viên tại thời điểm mình làm video này, và trên Twitter thì lượng follow cũng rất là đông. Các bạn có thể theo dõi hợp đồng thông minh của DAOS ở mạng nguồn mở là github.com/DAOS. Và đây là một số hình ảnh khác của DAOS. Trên trang web có Q&A, các bạn có thể tham khảo thêm để biết thêm về thông tin của ICO này. Thì theo mình đánh giá thì DAOS là một cái ICO rất là có triển vọng, vì cái giải pháp và những cái vấn đề nó đưa ra nó sẽ giải quyết những vấn đề then chốt cái xu hướng của ICO hiện nay, và là một cái xu hướng của tương lai, nên là mình khuyến khích các bạn có thể tham khảo thêm thông tin về ICO này và đưa ra quyết định. Nếu các bạn có hứng thú thì có thể tham gia whitelist ngay tại thời điểm hiện tại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái review của mình, và hẹn gặp lại trong clip lần sau.